Chibu rơi nước mắt khi nghe ca khúc do fan Trung Quốc thể hiện dành tặng mình. Chibu không giấu được cảm xúc trước những tình cảm từ bạn fan này. Mới đây, cộng đồng mạng đã chia sẻ đoạn clip ghi lại khoảnh khắc hậu trường của Chibu tại chương trình Đạp Gió 2023. Trong clip, nữ ca sĩ đã được một bạn star của chương trình cho xem một bài hát do chính bạn nữ này hát để dành tặng đến cho Chibu. Theo như chia sẻ từ một số cư dân mạng, bạn star này chính là người đồng hành cùng Chibu từ những ngày đầu tiên của cuộc thi. Vì thấy được tính cách thật cũng như sự cố gắng, nỗ lực của nữ ca sĩ trong chương trình. Mà từ vị trí là một nhân viên khách khe, bạn nữ này đã trở thành một fan của Chibu, tự tay thu âm một ca khúc để dành tặng cho thần tượng. Sau khi thưởng thức ca khúc do bạn fan đặc biệt này thể hiện, cũng như nghe được chia sẻ rằng vì không có nhiều thời gian nên bạn nữ này chưa thể hoàn thành trọn vẹn bài hát, Chibu đã không giấu được sự xúc động và ôm chầm lấy bạn nữ này, ríu rít nói lời cảm ơn về món quà vô cùng ý nghĩa này. Bạn fan này đã có tâm sự cùng Chibu: "Em thật sự rất hạnh phúc khi thấy chị nổi tiếng ở Trung, thật sự thích điều đó. Em và mọi người đều yêu quý chị, em thật sự nghĩ chị xứng đáng với điều đó." Vừa dứt câu, Chibu lẫn bạn fan này đã không kiềm chế được cảm xúc, rơi nước mắt và trao cho nhau cái ôm đầy thấm thiết. Khoảnh khắc đầy ấm áp này nhanh chóng thu hút đông đảo sự chú ý từ cộng đồng mạng. Nhiều người đã cảm thấy vui mừng khi thấy Chibu không chỉ nhận được nhiều sự ủng hộ từ khán giả Trung Quốc, mà ngay cả đến các star của chương trình cũng dành cho cô nàng những tình cảm đặc biệt. Chặng hành trình Đạp Gió 2023 đã chính thức khép lại, Chibu đạt thứ hạng 6 chung cuộc. Đây được xem là một kết quả xứng đáng dành cho Chibu sau những nỗ lực, sự cố gắng của nữ ca sĩ tại cuộc thi. Bên cạnh những thành tích đạt được, Chibu cũng khiến khán giả nước nhà tự hào khi mang về lượng người hâm mộ vô cùng đông đảo tại đất nước tỷ dân. Họ luôn ủng hộ và theo dõi mọi hoạt động của Chibu dù cho cuộc thi đã kết thúc.